Xin kính chào quý vị và các bạn. Xin mời quý vị và các bạn đến với chuyên đề nhận định thị trường cá tra hàng tháng của VASEP số tháng 2 năm 2022. Kính thưa quý vị, cá tra Việt Nam đã xuất hành một năm mới tốt đẹp. Vết thương do dịch bệnh Covid đã lành. Tháng 1 năm nay, tổng giá trị xuất khẩu cá tra đạt trên 213 triệu đô la Mỹ, tăng gần 73% so với cùng kỳ năm trước. Giá trị xuất khẩu cá tra đi hầu hết các thị trường lớn đều tăng. Tháng 1 năm 2022, Mỹ về vị trí dẫn đầu trong top các thị trường xuất khẩu cá tra lớn nhất của các doanh nghiệp Việt, chiếm gần 25% tổng xuất khẩu, đạt trên 52 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 92% so với cùng kỳ năm ngoái. Đúng như dự báo của chúng tôi, hậu Covid, lượng hàng tồn kho của Mỹ đã hết, nhu cầu tiêu thụ mạnh nên các nhà nhập khẩu đã sẵn sàng ký thêm nhiều đơn hàng. Tuy nhiên, hiện các nhà máy xuất khẩu cá tra đi Mỹ không đủ nguyên liệu cho chế biến, chi phí sản xuất tiếp tục tăng cao. Mới đây, giá cá tra nguyên liệu xuất khẩu đi Mỹ đã tăng lên 30.000 đồng một kg. Tình hình này khiến cho nhiều doanh nghiệp vừa mừng lại vừa lo. Trung Quốc Hồng Kông tạm xuống hạng 2 trong tháng này sau Mỹ. Giá trị xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc Hồng Kông tăng mạnh tới 196%, đạt trên 33 triệu đô la Mỹ. Dự báo nhu cầu nhập khẩu cá tra của thị trường này còn tiếp tục tăng trưởng cao từ 2 cho đến 3 con số so với năm ngoái. Sở dĩ tháng 1, giá trị xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc Hồng Kông tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái là do thời gian này năm ngoái, các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu cá tra sang thị trường Trung Quốc gặp muôn vàn trắc trở khi các nhà máy buộc phải giảm công suất hoặc tạm đóng cửa vì dịch bệnh. Hàng trăm container cá tra bị kẹt không được bốc dỡ để kiểm tra Covid. Giá trị xuất khẩu cá tra đi khối thị trường CPTPP cũng tăng trưởng khả quan trong tháng đầu năm, đạt hơn 32 triệu đô la Mỹ. Trong đó, Mexico là thị trường hấp dẫn nhất với giá trị hơn 12 triệu đô la Mỹ, tăng 21%. Ngoài ra, xuất khẩu cá tra sang các thị trường lớn trong khối như Canada, Australia, Nhật Bản cũng tăng trưởng dương lạc quan. Có một tin vui từ thị trường châu Âu. Lần đầu tiên sau 3 năm sụt giảm liên tục, thì nay trong tháng 1, giá trị xuất khẩu sang EU đã tăng 70% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 17 triệu đô la Mỹ. Trong đó, giá trị xuất khẩu cá tra sang Hà Lan, Bỉ, Đức, Tây Ban Nha đều tăng trưởng từ 15% trở lên. Xuất khẩu cá tra sang các thị trường tiềm năng khác như Brazil, Thái Lan, Colombia, UAE, Anh cũng hứa hẹn nhiều điều bất ngờ. Mặc dù sự tăng trưởng của một tháng đầu năm chưa khẳng định được xu hướng của các quý tới, nhưng chúng tôi tin rằng nếu dịch bệnh được kiểm soát tốt, hoạt động kinh tế thuận lợi, chính sách ổn định, linh hoạt, thì năm 2022 sẽ là một năm thú vị với ngành cá tra Việt Nam. Cơ hội đã mở ra trước mắt cho cá tra trong năm mới. Ngành cá tra đang hy vọng vực dậy các doanh nghiệp sau một năm điêu đứng. Nhưng thiếu lao động, thiếu nguyên liệu, chi phí sản xuất, cước vận chuyển còn cao ngất ngưởng vẫn đang là trở ngại lớn. Mới đây, các doanh nghiệp càng thêm lo khi nghe tin Thành phố Hồ Chí Minh vận hành hệ thống thu phí cảng biển, trong khi giá xăng dầu tăng phi mã. Bao nhiêu chi phí đội lên đầu thì những yếu tố thị trường thuận lợi chẳng thể nào đủ cho các doanh nghiệp có thể gắng gượng đứng lên. Những thông tin và dữ liệu chi tiết hơn về sản xuất, xuất khẩu cá tra Việt Nam, nhu cầu thị trường thế giới đều được đăng tải trong bản tin thương mại thủy sản hàng tuần của VASEP. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe. Tạ Hà, chuyên gia ngành hàng cá tra VASEP.